Đảo tù đồ là một trò chơi live stream quy mô lớn phục vụ giới siêu giàu. Tất cả tù nhân đều chỉ là những con kiến trong lòng bàn tay họ. Nhưng chẳng biết từ bao giờ, một tù nhân có mật danh 7 tuổi đã hiện ra trước mặt họ như từ địa ngục trở về. Tôi thích các quy tắc, miễn đó là quy tắc do tôi đặt ra. Không nhận được sự hồi đáp của thần linh chính là tội lỗi lớn nhất. Tôi sẽ trở thành vị thần duy nhất trong trò chơi này. Tôi tên Tạ Tính. Chào mừng đến với địa ngục của bạn. Năm Tân Lịch 135, đảo Tắc Anh cách ở Tây Thái Bình Dương. Một nhóm tù nhân mới đã được vận chuyển lên đảo. Tổng cộng 200 tù nhân lần lượt xếp hàng vào đảo. Này, cái tên gà mờ hạng ít kia, đi nhanh lên, đừng để tao phải ra tay đấy. Anh đi trước đi, anh đi trước đi, hừ. Ngay trước đó không lâu, Tạ Tĩnh vừa bước ra khỏi sân chơi game dưới tên mình. Chưa kịp lên xe thì đầu óc bỗng choáng váng. Trong chớp mắt, đã xuất hiện trên một chiến hạm ở Thái Bình Dương. Nhóm mình mới này trông chẳng ra làm sao cả. Không biết có mấy mông sống sót được đây. Này đừng nói thế. Cái cậu hạng ép này trông cũng bảnh trai đấy chứ. Hy vọng có thể trụ lại được một thời gian. Mê trai ở đâu ra thế không biết. Gà mờ thì vẫn là gà mờ thôi. Ở đảo tù đồ, thực lực mới là tất cả. Đẹp trai thì có tác dụng gì chứ. Lũ tép diêu phía trước đừng có mà ghen tị. Chẳng qua là vì mấy người xấu xí quá nên không chịu nổi khi thấy trai đẹp thôi. Những tù nhân này vì vi phạm tân nhân loại thủ tắc nên bị thẩm phán ai phán quyết lưu đày, đưa đến một hòn đảo hoang trên Đại Tây Dương. Đảo tù đồ, hừ. Tôi không muốn ở lại đây. Dựa vào cái gì chứ, tôi chỉ trộm một ít tiền thôi mà. Dựa vào cái gì mà lưu đày tôi đến nơi này. Anh còn trộm đồ. Tôi chỉ là không vứt rác vào thùng bên lề đường thôi mà cũng bị bắt đến đây sao? Có ai bị oan như tôi không? Chỉ cần một người bắt đầu sụp đổ thì cảm xúc của những người khác cũng bị kéo theo. Cậu vì lý do gì mà vào đây? Tôi thấy cậu cũng có vẻ thư sinh. Chắc hẳn cũng bị hàm oan rồi nhỉ? Tôi sao? Tôi không nhớ nữa. Nhưng tôi là một công dân tuân thủ pháp luật mà. Năm nào cũng đóng thuế đầy đủ cho nhà nước đây. Thế gian này bộ không có kẻ ngốc sao? Vào đây bằng cách nào cũng không biết mà còn đòi đóng thuế. Thu nhập của lũ nghèo kiết xác các người mà cũng cần đóng thuế sao? Chẳng phải đều là nhờ tiền thuế chúng ta đóng nuôi các người à? Lần nào có lính mới cũng diễn cái trò này. Xem mà phát ngán luôn rồi. Nếu không phải vì có người tặng tiền vàng khi điểm danh thì tôi còn lâu mới thèm xem. Cái gã cao lớn bên cạnh cậu ta trông có vẻ không có ý tốt đâu. Kẻ nào vào được đảo tù đồ mà chẳng phải là hạng hung ác cực độ chứ. Thẩm phán Hàn chưa bao giờ phán quyết sai cả. Tôi không tin những gì hắn nói đâu. Bên cạnh màn hình bình luận, đột nhiên xuất hiện một bảng thống kê bỏ phiếu. Trên đó cái tên Tạ Tĩnh đang dẫn đầu với khoảng cách xa. Gã cao lớn không nói chuyện với cậu ta nữa, chỉ dùng mắt đánh giá cậu ta từ trên xuống dưới một lượt. Tạ Tĩnh như không hề cảm nhận được bầu không khí kỳ lạ, vẫn mỉm cười nhìn đám đông đang ồn ào. Mật danh ACV017, nhiệm vụ dẫn đường lần thứ 2 bị cản trở. Quét phát hiện 57 nhân tố gây cản trở. Khởi động chương trình loại bỏ. Ngoại trừ các nhân tố gây cản trở, những người khác vui lòng tự né tránh để tránh bị thương nhầm. Đếm ngược 1 phút. Những người lúc trước không lên tiếng vội vàng tản ra. Có người thậm chí đã nhảy xuống biển, chỉ sợ lát nữa mình sẽ bị vạ lây. Chúng tôi chỉ muốn đòi quyền lợi chính đáng thôi. Sao lại bị coi là cản trở rồi? Vẫn còn một người chưa ra khỏi hàng. Đếm ngược 10 giây. 10, 9, 8, 7 ở này. Còn thằng danh con nào không mau cút ra ngoài? Muốn hại chết mọi người à? Đúng đấy, mau ra đi. Vốn dĩ là do các người gây họa mà. Thằng khốn kiếp nào thế? Đợi nó ra đây, ông đây sẽ đấm cho nó bay màu luôn. Đừng trách tôi. Đã đến đây rồi thì cậu nên biết đó là số mệnh của mình. Thật là, lẽ ra tôi nên nói trước với cậu. Tôi xưa nay vốn rất ghét những kẻ phá vỡ quy tắc. Ha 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 ha.
Cảnh báo, cảnh báo. Yêu cầu số hiệu 897.777. Giữ khoảng cách trên 2 mét với số hiệu 897.779. Thật là, chỉ đùa chút thôi mà. Làm gì mà nghiêm túc thế? Vậy thật, vừa rồi chuyện gì xảy ra thế? Cái tên mặt trắng này ra tay tàn nhẫn vậy sao? Chẳng qua là thừa lúc người ta không để ý mà đánh lén thôi. Nhìn cái tay chân mảnh khảnh của nó kìa. Đánh trực diện thì một đấm là đau ván ngay. Hừ. Dám tấn công người ngay trước mặt người dẫn đường. Tôi thấy hắn chắc chắn sẽ bị nhốt xuống tầng hầm thứ 3 thôi. Tôi thật sự không cố ý đâu. Phản xạ có điều kiện thôi mà, phản xạ có điều kiện đấy. Dù là robot thì cũng nên biết đây là phản ứng sinh lý chứ nhỉ. BB04U31 đã nhận lệnh. Yêu cầu tù nhân số hiệu 897.777 di chuyển theo chỉ dẫn của tôi. Không được kháng cự. Nếu không sẽ kích hoạt cảnh báo cấp độ 2. Số hiệu kia, chào mừng đến với nhà tù của tôi. Tất nhiên cũng có thể nói là địa ngục của cậu. Không hổ là người vừa vào đảo đã phá vỡ quy tắc. Gan dạ gớm đấy. Nhanh như vậy đã thích nghi được với cuộc sống tù tội rồi. Chào, ông là đại ca của cái nhà tù này à? Biết cái kính này là gì không? Kính nha, cậu muốn tham gia trò chơi sao? Trò chơi, tôi thích nhất là chơi game đấy. Chế độ đãi ngộ ở nhà tù của các ông cũng tốt quá nhỉ. Còn cho tù nhân chơi game nữa cơ à? Ha ha, đúng vậy. Nếu cậu đã sẵn sàng chơi thì tôi sẽ tặng cậu một món quà lớn vậy. Xong đời rồi, dính phải ma văn rồi. Thằng nhóc này chết chắc. Đó là cái gì thế? Có ai giải thích chút không? Có cái ma văn này rồi thì khi vào phó bản, tỷ lệ bốc được thẻ thân phận tốt sẽ giảm mạnh. Độ khó của phó bản cũng sẽ tăng lên một cấp bậc. Thật vậy sao? Xem ra người này coi như xong đời rồi. Đại ca, cái kính này cứ đeo vào là được à? Có lưu ý gì thêm không? Cứ đeo vào là được. Nếu cậu có thể vượt qua phó bản đầu tiên, tôi sẽ hủy bỏ thời hạn thi hành án của cậu ở đây. Cậu có thể trực tiếp quay lại buồng giam trên mặt đất. Hà, ra là vậy sao? Nói thế thì tôi không chơi không được rồi. Không đợi giám mục rời đi, Tạ Tính lập tức đeo cặp kính đó lên. Trước mắt anh đột nhiên tối đen như mực. Tiếp theo sau đó là tiếng thông báo. Chào mừng tù nhân số hiệu đã ẩn đăng nhập vào trò chơi. Quá trình quét đã bắt đầu. Vui lòng chờ, thông tin tù nhân đang được tải lên. Tải lên hoàn tất. Tên tù nhân, Tạ Tính. Cấp độ số hiệu, 50% cấp 1. Điểm tích lũy, không ơ, sinh mệnh trị, 110%, thấp hơn 60%. Tù nhân sẽ rơi vào trạng thái suy nhược. Khi sinh mệnh trị bằng 0, tù nhân sẽ mất mạng ở cảnh báo. Sau khi hy sinh trong trò chơi, cơ thể ngoài đời thực cũng sẽ tử vong tương ứng. Đề nghị tù nhân cẩn trọng chỉ số lý trí trị, 50%. Lưu ý, nếu chỉ số này về 0, sự tồn tại của tù nhân sẽ bị xóa sổ, biến thành quái vật phó bản. Đánh giá tổng hợp, tù nhân hạng F, loại rác rưởi cấp thấp nhất. Đang ngẫu nhiên chọn phó bản. Biệt thự trên đảo hoang. Đang rút thẻ thân phận. Rút thẻ hoàn tất đấy, thân phận phó bản, bếp trưởng biệt thự. Tỷ lệ rút được thẻ này, 5%. Nhiệm vụ trình tuyến. Sống sót qua 7 ngày trong biệt thự. Đếm ngược 168 giờ, thưởng vượt ải, 500 điểm. Đạo cụ bất kỳ trong phó bản hoặc thẻ kỹ năng X1. Phó bản lần này ở chế độ ẩn danh. Tù nhân chủ động che giấu thân phận của mình. Khán giả có thể tham gia bỏ phiếu lựa chọn sau khi phó bản kết thúc. Khán giả đoán đúng, có thể cùng chia nhau phần thưởng bằng 5% số điểm mà tù nhân nhận được trong phó bản này. Một tên lính mới không chỉ phải sống sót qua 7 ngày, mà còn phải đóng vai NPC sao cho không bị lộ tẩy. Việc này mà thành công được thì tôi thề sẽ ăn luôn con robot quản gia ở nhà. Lầu trên chột dạ rồi à? Ít nhất cũng phải ăn cái gì to to một chút chứ. Có giỏi thì ăn con robot bạn đời xem nào. Bình luận chẳng biết từ lúc nào đã đi chệch chủ đề. Sau khi nhấn xác nhận, Tạ Tính đã tiến vào phó bản. Nhiệm vụ chính tuyến đã bắt đầu. Phát hiện nhiệm vụ phụ 1. Chuẩn bị một bữa tối hoàn hảo cho các vị khách 0/7. Nhân khí của phòng livestream là 500. Xếp thứ nhất trong số các tân thủ. Bếp trưởng, ngài sao thế? Không có gì. Chẳng lẽ nhiệm vụ hệ thống vừa ban bố là bắt mình dùng cái này để làm bữa tối sao?
Bếp trưởng, ngài thấy sợ rồi sao? Gã đàn ông đó đứng sát sạt bên cạnh Tạ Tĩnh. Nếu lúc này anh để lộ bất kỳ sắc thái bất thường nào, thì em rằng tên NPC trước mắt này sẽ lập tức tiện anh bay màu ngay. Tôi chỉ đang nỗ lực kiềm chế bản thân để không lãng phí một loại nguyên liệu tốt thế này thôi. Cậu nói có đúng không? Vãi thật, tên này biến thái quá vậy. Lúc đầu còn tưởng Shitojima có phải là tay đầu bếp này không? Thôi xong, loại bỏ được một người rồi. Cái thẻ bếp trưởng này vốn dĩ tỷ lệ rút được đã thấp rồi. Có thể nói đây là vai khó đóng nhất trong phó bản này đấy. Không thể nào là hắn được. Gã đàn ông kia không ngờ Tạ Tĩnh lại phản ứng như vậy. Lặng lẽ lùi lại vài bước, đi tới một chiếc thớt khác để xử lý nguyên liệu. Vết thương vừa nãy dính trên môi không mang lại mùi tanh như dự đoán, ngược lại giống như liếm phải nước lọc không vị vậy. Trong miệng nhạt nhẽo vô cùng, như thể vừa ăn phải miếng cao su vậy. Những nguyên liệu này là chủ nhân để dành để đãi khách đấy. Bếp trưởng, ngài đừng có ăn sạch hết đấy nhé. Tôi chỉ muốn kiểm tra tình trạng cơ thể một chút thôi. Chẳng lẽ là mình diễn quá hoàn hảo rồi sao? NPC vậy mà lại tưởng mình muốn ăn sạch chỗ thịt này. Ni Tạp Lạc Tư, hãy chú ý thân phận của mình. Trong căn bếp này, mọi thứ đều phải nghe theo tôi. Thực đơn dưới tay cậu đã lên xong chưa? Đưa đây tôi xem nào. Địa vị của bếp trưởng ở đây rất cao. Gã đàn ông vội vàng cầm thực đơn đưa cho anh. Thấy trên đó toàn là salad rau củ, món ăn nhẹ và đồ tráng miệng. Tạ Tĩnh cũng nhận ra rằng các món chính xem ra đều phải do mình đảm nhận rồi. Các vị khách quý thân mến, hãy tận hưởng bữa tiệc vị giác này đi nào. Ha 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 ha. Chào mừng đến với biệt thự Cát Mi Ba Lý. Những vị khách thân mến của ta, đây là ảo giác phải không? Tại sao trên một hòn đảo hoang lại có một căn biệt thự thế này chứ? Cho dù nhà tôi có mua một hòn đảo để nghỉ dưỡng thì cũng phải chọn nơi nào có môi trường tốt một chút chứ. Cái nơi chim không thèm đậu này, đứa nào đầu óc có vấn đề mới ở đây chứ? Mọi người cảm thấy nổi hết cả da gà. Không biết có nên lập tức rời khỏi đây hay không? Họ vừa nghe thấy cái tên của căn biệt thự này, Cát Mi Ba Lý Honey Bun, trong tiếng Latin, nó có nghĩa là kẻ ăn thịt người đấy. Mời các vị khách vào trong. Chủ nhân đã chuẩn bị bữa tối thịnh soạn cho các vị rồi. Mời mọi người cứ tự nhiên thưởng thức. Chủ nhân biệt thự đâu? Sao chúng tôi vẫn chưa thấy ngươi? Mời các vị khách cứ ngồi xuống trước đã. Tôi đi mời chủ nhân tới ngay đây. Chào anh có thể cho tôi biết lai lịch của chủ nhà này không? Chủ nhân chính là chủ nhân thôi ạ. Là vị chủ nhân vĩ đại nhất. Chẳng lẽ đây là biệt thự của nhà tạp tư đặc sao? Thời buổi này vẫn còn người biết đến gia tộc tạp tư đặc của ta sao? Thật là khiến người ta thấy vui vẻ mà. Ta tên Tạp Sơn Đức Lạp Tạp Tư Đặc. Các vị có thể gọi ta là phu nhân Tạp Tư Đặc. Ta biết các vị đang có rất nhiều thắc mắc, nhưng lênh đênh trên biển nhiều ngày như vậy, chắc hẳn mọi người đã đói lắm rồi. Cứ dùng bữa trước đi đã. Cát Mi Ba Lý là thuộc hạ của ta. Một bàn tay thon dài lần lượt mang các món ăn ra cho từng vị khách. Món khai vị hôm nay là gan ngỗng áp chảo, được chế biến tỉ mỉ từ những nguyên liệu tươi ngon nhất. Mời các vị khách nếm thử thật kỹ nhé. Vị bếp trưởng này là người Hoa sao? Chẳng lẽ là Shitojima nhà mình? Đến giờ vẫn chưa ai đoán được là ai đâu. Mấy người lầu trên chắc chắn chưa xem góc nhìn của bếp trưởng rồi, nếu không đã chẳng đưa ra cái dự đoán ngớ ngẩn thế này. Có cần phải công kích cá nhân thế không? Xem qua góc nhìn bếp trưởng rồi thì thấy thượng đẳng hơn chắc. Mà nói đi cũng phải nói lại, người đã xem rồi thì khả năng chịu đựng chắc chắn sẽ cao hơn một chút. Ha ha, không ai phát hiện ra tên đầu bếp này. Giống hệt tên căn biệt thự sao? Chẳng lẽ hắn có mối quan hệ không thể tiết lộ nào đó với chủ nhân biệt thự à? Cát Mi Ba Lý, xem ra tay nghề của ngươi lại thăng tiến rồi đấy. Có thể khiến chủ nhân hài lòng là vinh hạnh của Cát Mi. Vị tiểu thư này, phải chăng món ăn không hợp khẩu vị của cô? Tôi thấy cô vẫn chưa động vào miếng gan ngỗng kia kìa.
Thật xin lỗi. Không phải vì món ăn không ngon đâu. Chỉ là tôi thực ra là người ăn chay thôi. Gan ngỗng thế này mà còn đòi ăn chay. Tôi thấy đúng là làm màu thì có. Sau đây còn món gì nữa không? Mau mang lên đi chứ. Có một mẩu gan ngỗng nhỏ xíu thế này thì bỏ bèn gì. Cát Ni Ba Lý nụ cười không đổi, không trả lời câu hỏi của gã khách đó, mà quay sang nhìn phu nhân Tạp Tư Đặc. Khách quý đã hài lòng với món ăn của tôi như vậy thì tự nhiên không thể để khách phải thất vọng rồi. Cát Ni Ba Lý, tiếp tục lên món đi. Còn vị tiểu thư này nữa, nếu đã không ăn được thịt thì bánh mì và hoa quả chắc là được chứ. Được ạ, thật sự làm phiền ngài quá. Cát Ni Ba Lý gật đầu mỉm cười, quay lại bếp chuẩn bị món ăn tiếp theo. Phu nhân Tạp Tư Đặc kính mến, thật vinh dự khi nhận được lời mời của bà để được vào căn biệt thự của bà. Chỉ là bà cũng có thể thấy đấy, chúng tôi là một nhóm người gặp nạn mới chạy đến đây. Mong bà có thể cho chúng tôi biết làm thế nào mới có thể rời khỏi hòn đảo này. Trên đảo này hoang vu như vậy mà bà lại có cả gan ngỗng và rượu vang. Chắc hẳn sẽ có tàu định kỳ đến giao đồ chứ. Phỉ Nhĩ nói một câu trúng ngay điểm mấu chốt. Đến biệt thự mà chẳng thấy có trang trại nào gần đây. Điều này chứng tỏ những thứ này không phải do họ tự chăn nuôi hay trồng trọt mà có. Vậy thì chỉ có thể là được vận chuyển từ bên ngoài vào thôi. Các vị khách nóng lòng muốn rời đi, ta rất thông cảm. Chỉ là tàu chở hàng vừa mới rời đi hôm qua thôi. Chuyến tàu tiếp theo phải 7 ngày nữa mới tới nơi. Cái gì? Phải 7 ngày nữa sao? 3 ngày nữa tôi còn có một trận đấu mà. Anh cuồng cái gì chứ? Có thể rời đi được là tốt lắm rồi. Xin lỗi phu nhân Tạp Tư Đặc, mong bà đừng chấp nhận. Cậu ấy chỉ là nhất thời kích động thôi. Bố Lô Tắc Nhĩ cũng nhận ra mình đã quá nóng này. Giờ họ đang ăn nhờ ở đậu, không thể đắc tội chủ nhà được. Là lỗi của tôi. Thưa phu nhân, là do tôi nhất thời lỡ lời. Lúc này, bếp trưởng, Cát Ni Ba Lý đã quay lại trước mặt mọi người. Sau khi phu nhân Tạp Tư Đặc bày tỏ mình không để tâm, bà liền bảo họ, hãy nếm thử món ăn này trước đi. Vị tiểu thư này, đây là món salad tôi đặc biệt chuẩn bị cho cô. Hy vọng cô sẽ hài lòng. Cảm ơn ngài, bếp trưởng Cát Ni. Bếp trưởng, tất cả những món ăn này đều do ngài chế biến sao? Đúng vậy, tất cả món chính đều do tự tay tôi nấu nướng. Vậy số thịt và rau củ này đều là do tàu chở hàng mang tới sao? Không phải được chăn nuôi trên đảo chứ? Nếu là tên NPC bếp trưởng nguyên bản thì em rằng sẽ trực tiếp âm cho qua chuyện, không làm thêm việc gì dư thừa. Nhưng Tạ Tính nghĩ đến việc livestream đang diễn ra, trong lòng không khỏi dâng lên một sự hưng phấn. Hành động phải phù hợp với logic nhân vật. Đó là để buổi livestream thêm phần hấp dẫn, cũng là để các vị khán giả hài lòng. Thỉnh thoảng phá cách một chút thì có làm sao đâu. Đa số nguyên liệu là do tàu chở hàng vận chuyển tới, nhưng những loại thịt này lại là đặc sản trên đảo của chúng tôi đấy. Là chủ nhân ra lệnh cho tôi đặc biệt tuyển chọn và hạ sát chúng, rồi mới tỉ mỉ chế biến thành món ăn. Hy vọng các vị có thể thưởng thức thật kỹ. Cát Ni nói đúng đấy. Phía sau biệt thự có một trang trại nhỏ, chuyên nuôi một số loài động vật để làm thực phẩm. Cát Ni không chỉ là một bếp trưởng giỏi, mà còn là một gã đồ tể cừ khôi đấy. Lúc nào cũng có thể chọn ra kẻ có chất lượng thịt tốt nhất. Cát Ni, thật là vất vả cho ngươi rồi. San sẻ nỗi lo cho chủ nhân là trách nhiệm của Cát Ni à? Sau màn thao túng như đi trên dây vừa rồi, nhân khí phòng livestream của Tạ Tính đã chạm mốc 1000. Hơn nữa còn có thêm một ít tiền thưởng từ khán giả. Tuy chỉ là vài đồng tiền vàng thu nhập, nhưng cũng coi như là khởi đầu thuận lợi rồi. Ni Tạp Lạc Tư, cậu không thấy căn bếp này trông tệ quá sao? Tối nay hãy ở lại bếp đợi tôi. Chúng ta cùng trang trí lại căn bếp một chút. Chúng ta là đầy tớ. Cho dù chủ nhân không nhắc tới, thì chúng ta cũng phải biết đường mà san sẻ nỗi lo chứ. Sau khi Ni Tạp Lạc Tư rời đi, đột nhiên một bảng thông báo hiện ra trước mắt Tạ Tĩnh. Chúc mừng tù nhân đã hoàn thành nhiệm vụ phụ 1. Chuẩn bị một bữa tối hoàn hảo cho các vị khách. Thưởng thêm điểm tích lũy và nhận được chủ đao chất lượng tốt. Chủ đao chất lượng tinh lương. Đặc tính, một thanh binh khí dính đầy. Vết thương của nhân loại. Khi đối tượng là con người sẽ kích hoạt bùa hút xi dâu, khiến thể lực của đối phương giảm 1% mỗi giây. Làm đối phương bị thương sẽ khiến thể lực của họ suy giảm. Vậy thì chỉ cần bị thanh binh khí này chém trúng chưa đầy 2 phút, thể lực của đối phương sẽ từ mức đầy về 0. Trong phó bản này, thanh binh khí này có thể coi là một món thần khí rồi. Không ngờ chỉ nấu một bữa cơm mà đã nhận được vũ khí tốt thế này. Vậy 6 lần còn lại cũng có khả năng nhận thêm nhiều món đồ tốt khác nữa. Bếp trưởng, chủ nhân bảo sau khi ngài làm xong việc thì lên lầu tìm bà ấy. Tên người hầu nói xong liền vội vàng rời đi ngay, sợ rằng lúc bếp trưởng vùi tay lại đem hắn ra băm luôn. Chỉ nghe thấy chủ nhân muốn tìm mình, Tạ Tĩnh thu thanh binh khí trong tay vào ba lô rồi bước ra khỏi bếp.
Cảm ơn sự tiếp đãi nồng hậu của phu nhân Tạp Tư Đặc. Chúng tôi rất hài lòng với bữa tối nay. Hợp khẩu vị các vị là tốt rồi. Thời gian không còn sớm nữa. Mời các vị khách đi theo Tắc Ba Tư về phòng nghỉ ngơi. Nữ hầu sẽ mang quần áo sạch đến từng phòng cho mọi người. Thấy mọi người tò mò về những bức tranh, quản gia cũng bắt đầu giải thích. Bức họa này là của vợ chồng Tạp Tư Đặc tiền nhiệm trước khi qua đời. Họ đã mất nhiều năm rồi, chỉ để lại ngài Tạp Tư Đặc và Tiểu Thư hai người cùng sống ở đây thôi. Nhưng khi chủ nhân mới gả đến đây không lâu, hai anh em họ lại đột ngột phát bệnh. Nghe nói là bệnh di truyền gia tộc, không cầm cự được bao lâu thì qua đời cả rồi. Từ đó về sau, ở đây chỉ còn lại một mình chủ nhân sinh sống. Chủ nhân sống một mình lâu ngày khó tránh khỏi cô đơn, nên mỗi khi có khách đến, chúng tôi đều vô cùng chào đón. Cũng hy vọng các vị không phụ lòng tốt của chủ nhân. Hãy để lại những kỷ niệm đẹp tại nơi này. Đợi đến khi bóng người ở hành lang biến mất, quản gia giơ một bàn tay lên, đầu ngón tay chỉ trỏ từ bên này sang bên kia đến một lượt. 8 người, thừa ra một người, xem ra là có thêm nguyên liệu rồi. Mời chủ nhân lên lầu nghỉ ngơi ạ. Bữa tối hôm nay ta rất hài lòng. Lát nữa hãy rào nốt những thứ còn lại cho Capni. Xử lý nhé, vâng ạ. Những lời Capni Ba Lì nói trên bàn ăn lúc nãy, chủ nhân không cảm thấy kỳ lạ sao? Hem, kỳ lạ à? Như thế này chẳng phải thú vị hơn sao? Capni, người tới rồi à? Chủ nhân tìm tôi tới là để dặn dò chuyện gì sao? Hôm nay các vị khách đã vào ở rồi. Từ ngày mai, người cứ tiếp tục hành động như mọi khi là được. Cả căn phòng đều tràn ngập một loại không khí u ám không thể xua tan. Sự im lặng kéo dài của Tạ Tĩnh có lẽ đã khiến phu nhân Tạp Tư Đặc thấy có gì đó không ổn. Capni đang nghĩ gì vậy? Chẳng lẽ là có hứng thú gì với những vị khách đó sao? Bầu không khí bỗng chốc thay đổi. Lúc này nếu Tạ Tĩnh nói sai một câu thì em rằng sẽ bị bóng tối trong căn phòng này nuốt chửng, không còn một mảnh xương tàn. Chủ nhân sao lại nghĩ như vậy chứ? Tôi vừa rồi chỉ là đột nhiên có một ý tưởng, muốn xem chủ nhân có thấy khả thi không thôi. Ý tưởng gì? Tôi thấy những vị khách này vừa mới gặp nạn, khó tránh khỏi thần kinh căng thẳng, nên muốn mỗi ngày sau này sẽ chơi một trò chơi với họ để giải tỏa tâm trạng một chút. Những vị khách này tuy đều là chuẩn bị cho nghi lễ 7 ngày sau, nhưng việc lựa chọn nhân sự mỗi ngày cũng thật đau đầu đấy. Hay là cứ dựa vào trò chơi trong ngày hôm đó mà chọn ra một người thắng hoặc kẻ thua đi. Chủ nhân thấy đề nghị này thế nào? Ý tưởng của ngươi cũng không tệ, có thể thử xem sao. Ngươi đã nghĩ ra sẽ chơi trò gì với khách chưa? Ngày mai chủ nhân sẽ biết thôi ạ. Tôi cũng muốn dành cho chủ nhân một điều bất ngờ. Vậy thì ta sẽ đợi xem sao. Tinh, kích hoạt nhiệm vụ phụ 2. Vui lòng chuẩn bị sẵn nguyên liệu cho ngày mai trước 24 giờ hàng ngày. Nhiệm vụ phụ 3. Thực hiện một trò chơi với các vị khách mỗi ngày. Từ hệ thống biết được rằng điều kiện kích hoạt nhiệm vụ chi nhánh và hậu quả của việc không hoàn thành nhiệm vụ chi nhánh. Nhiệm vụ chi nhánh tốt mà, vừa có thể nhận được phần thưởng, lại còn có thể khám phá niềm vui của trò chơi. Khán giả cũng rất thích. Đúng là một việc vẹn cả đôi đường. Sau khi Tạ Tính quay về phòng, bắt đầu tuần tra trong phòng như một vị vua, trong miệng còn ngân nga giai điệu. Hi hi, không được đen tối nha. Đừng ích kỷ như vậy chứ. Vãi thật, sao các người lại ích kỷ thế hả? Nhổ vào. Không phải chứ, xem một tên biến thái thay quần áo mà các người tiếc cái gì mà tiếc. Dù là biến thái, nhưng cũng là một tên biến thái đẹp trai. Hi hi, một gã đàn ông thì có gì mà xem. Chẳng thà đi xem phu nhân Tạp Tư Đặc còn hơn. Vãi, sao một tên biến thái mà cũng có fan vậy? Đúng là chỉ nhìn mặt thôi mà. Ngài nhận được đèn dầu đặc biệt. Ghi chú, đèn dầu sử dụng nhiên liệu đặc biệt. Phạm vi chiếu sáng là 2 mét. Vui lòng bổ sung ngay khi hết nhiên liệu. Nếu không có thể sẽ xảy ra tình huống ngoài ý muốn. Đoán chắc nhiên liệu này chẳng dễ kiếm đâu. Tạ Tính đặt chiếc đèn xuống trước, chuẩn bị xong xuôi mới lật cuốn sổ tay ra. Chất lượng nguyên liệu hôm nay rất khá. Thái rất thuận tay. Chỉ là vết xi dầu dính trên tay thật khó rửa sạch mà. Nhưng lại không nỡ từ bỏ cái cảm giác ẩm nóng đó. Thật là khó giải quyết quá đi. Ngày 3 tháng 3, nhiệt độ mát mẻ. Nguyên liệu hôm nay không được ngoan cho lắm. Ta đã vung thêm vài đào. Ngày 4 tháng 3. Capni Ba. Là tôi, mở cửa đi.
Chủ nhân rất hài lòng với bữa tối hôm nay của anh. Anh có thể ra phía sau chọn loại nguyên liệu mình thích. Phần còn lại tùy anh tự xử lý. Hay tôi cảm ơn sự hào phóng của chủ nhân. Vừa hay tôi đang muốn trang trí lại căn bếp. Đang lo không tìm được vật liệu đây. Cát mi ba lý, đừng có chơi quá đà đấy. Tránh làm ảnh hưởng đến kế hoạch của chủ nhân. Yên tâm đi, tôi vẫn biết chừng mực mà. Tên quản gia đó có ý gì vậy? Kế hoạch đó là gì? Thật ra tôi vẫn thấy tò mò về trò chơi ngày mai hơn. Không biết sẽ là trò chơi gì đây? Những người khác hiện giờ nếu không phải đang ngủ thì cũng là đang lục lọi trong phòng. Vẫn là góc nhìn của bếp trưởng này thú vị hơn. Chẳng đoán được bước tiếp theo hắn định làm gì. Lượng khán giả trong phòng livestream của Tá Tính đã đạt 1.000 người, xếp hạng thứ nhất. Hơn nữa cửa hàng hệ thống cũng đã mở. Hầu hết đồ vật bên trong đều có màu xám. Chỉ có mục nhu yếu phẩm là còn sáng. Xem ra đồ trong cửa hàng này được mở theo cấp độ và tích điểm mà tôi sở hữu. Tá Tính đi đến khu trang trại chăn nuôi. Nơi này rất sạch sẽ. Hai bên hành lang trái phải đều có vài căn phòng. Trong đó phát ra tiếng đập cửa rầm rầm. Chọn binh chọn tướng. Chọn chúng ai thì người đó là kẻ may mắn của ngày hôm nay. Ha, tìm thấy rồi. Á. Xong đời, người phụ nữ này sắp bay màu rồi. Bữa tiệc tối nay là phụ nữ. Cái này lại là phụ nữ. Tên bếp trưởng này nhắm vào phụ nữ rồi. Cái này không có gì đâu, đều là giả thôi. Giả cái gì mà giả? Phó bản trong trò chơi nhập vai này với cơ bản là tái hiện lại hiện thực đấy. Sợ thì cứ nói thẳng ra, chẳng ai cười nhạo đâu, đừng có cứng miệng nữa. Tôi nói thật là tôi sợ vãi ra rồi, ha ha. Ồ, Ni Tạp Lạc Tư, cậu đến rất đúng rồi đấy. Tôi mang đồ trang trí đến rồi đây. Còn cả nguyên liệu dùng cho ngày mai đều ở đây cả rồi. Nhanh lên, chỉ hoãn thêm nữa là không kịp đâu. Cậu cũng không muốn thức đêm đến sáng đâu nhỉ? Ngón tay này treo cùng với xương ở bên ngoài. Trên bảng còn có đoạn ruột này nữa. Rửa sạch trước đã, đợi ngày mai khô héo. Treo trong bếp làm chuông gió. Nói, chỉ giỏi cái mồm thôi. Có bản lĩnh thì tự mình đến mà xử lý đi. Được rồi, những nguyên liệu còn lại phải bảo quản cho tốt. Ngày mai còn phải chuẩn bị để cho các vị khách ăn đấy. Có cần tôi giúp gì không? Không không cần đâu, tôi tự làm được. Vậy sao? Vậy thì làm phiền cậu nhé. Sáng ngày thứ hai, Tá Tính bị đánh thức bởi tiếng ồn ào dưới lầu. Anh cúi đầu ngồi trên giường, nghe tiếng ồn ào không ngừng leo thang dưới lầu. Thật là không ngoan mà. Lũ cừu non thì nên ngoan ngoãn nằm yên mới phải. Xong rồi, đại ma vương bị làm phiền rồi. Đám người kia bay màu chắc rồi. Tối qua bếp trưởng làm gì mà quầng thâm mắt đậm thế kia? Không lẽ là hi hi, người phía trước đừng có đầu óc đen tối thế. Có lẽ chỉ là mất ngủ thôi. Sao vẫn chưa có ai qua đây vậy? Đám người hầu đi đâu hết rồi? Tôi đói rồi, sao vẫn chưa có bữa sáng? Anh nhỏ tiếng một chút đi. Đây là nhà người ta, không phải nơi để anh làm loạn đâu. Anh tính là cái thứ gì chứ? Một con khỉ da vàng mà cũng dám dạy đời tôi à? Ồ, khỉ da vàng sao? Vị khách này phân biệt chủng tộc là hành vi không tốt đâu nhé. Tôi nghĩ anh nên xin lỗi quý cô này đi. Cái gì khỉ da vàng tụ tập à? Chỉ là một tên đầu bếp mà dám to tiếng với tôi sao? Biết ở Manhattan tôi có bao nhiêu bất động sản không? Ồ, dĩ nhiên tôi không biết anh có bao nhiêu bất động sản rồi. Nhưng tôi chỉ biết là nếu vị khách này còn tiếp tục như vậy thì bữa tối hôm nay sẽ không có phần của anh đâu. Anh có tư cách gì mà không cho tôi ăn? Tôi sẽ bảo với phu nhân Tạp Tư Đặc, anh là một con sâu bọ chậm trễ khách khứa. Được rồi, bình tĩnh lại chút đi. Xin lỗi bếp trưởng Capni. Tôi thay mặt cho sự lỡ lời của anh ta xin lỗi ngài. Không biết vị này có quan hệ gì với anh ta? À, tôi là luật sư đại diện của anh ta. Cũng là anh ta đưa tôi lên du thuyền này. Vậy thì tôi chấp nhận lời xin lỗi của ngài. Chỉ là chuyện tôi nói không có bữa tối lúc nãy không phải là đùa đâu. Cái gì? Không lẽ là vấn đề về thức ăn sao? Lần tới tàu chở hàng đến là 7 ngày sau. Trong thời gian này, nguyên liệu trong biệt thự vừa đủ cho chúng tôi dùng. Nhưng giờ có thêm các vị, tiêu thụ nguyên liệu tăng lên, nên chỉ có thể cung cấp mỗi ngày một bữa thôi. Chẳng phải lúc này nói có khu trang trại sao? Dù có đông thêm người, chúng ta kiên trì 7 ngày thì cũng không phải là không có cách chứ. Thật không may, toàn bộ nguyên liệu trong đó đều bị một con chó dại hạ gục rồi.
Con chó dại đó mang virus trong người. Tôi cũng không dám dùng những nguyên liệu đó để tiếp đái các vị khách quý đâu. Mặc dù lý do này của Tạ Tĩnh rất nực cười, nhưng giờ họ đang ở nhờ nhà người khác, cũng không tiện nói gì nhiều. Nếu đã vậy, mỗi ngày một bữa thì cũng không đến nỗi bắt chúng tôi đợi đến tối chứ. Dĩ nhiên là không. Khi nào thì bắt đầu ăn? Phải xem khi nào các vị khách kết thúc trò chơi đã. Chào mừng đến với trò chơi của tôi. Lũ cừu non, cứ tưởng đây chỉ là phó bản sinh tồn thôi chứ. Không ngờ còn có cả phần chơi trò chơi nữa. Được đấy, được đấy. Tôi cũng vậy. Nghĩ đến cảnh họ biết được bộ mặt thật của bếp trưởng sau đó là thấy phấn khích cực kỳ luôn. Phía trước nói ẩn ý cái gì vậy? Người ta chỉ là một gã đầu bếp thì lợi hại đến mức nào chứ? Thấy các vị khách không hề có phản ứng gì, Tạ Tĩnh thu lại hai bàn tay đang dang rộng, từ sau lưng lôi ra một thứ như là ảo thuật. Trò chơi này được gọi là Poker Texas này. Những gì anh nói chúng tôi đều biết cả rồi. Có thể nhanh lên chút được không? Tôi còn đang đói đây này. Những thứ khác có thể tôi không rành, nhưng nói đến Poker Texas, đám mặt trắng này mà cũng muốn chơi thắng tôi sao? Để chúng tôi chơi thì phải có tiền cược chứ. Không thể bắt chúng tôi chơi không được đúng không? Tiền cược thì do các vị tự quyết định thế nào. Vậy thì cược bằng cơm đi. Người thua cuối cùng sẽ nhường phần cơm hôm nay cho người thắng. Thế nào, quyết định vậy đi nhé. Mau bắt đầu đi. Phỉ Nhĩ lên tiếng phá vỡ sự im lặng. Những người còn lại cũng không có ý kiến gì hay hơn. Thế là dưới sự dẫn dắt của Tạ Tĩnh, mấy người họ đều ngồi xung quanh chiếc bàn dài. Tạ Tĩnh đứng ở vị trí dealer, phát phỉnh mệnh giá 10 đồng cho từng người. Hiện tại mỗi người đều có 1.000 đồng tiền phỉnh trong tay. Hai người ngồi bên tay trái anh là phú nhị đại Phỉ Nhĩ và nữ nhà văn Annie. Hai người lần lượt đặt cược mù nhỏ và mù lớn vào bắt. Sau đó do Tạ Tĩnh chia bài. Poker Texas nói một cách đơn giản là mỗi người chơi sẽ nhận được 2 lá bài tẩy. 2 lá bài này chỉ mình bản thân mới xem được. Ngoài ra, trên bàn sẽ có 5 lá bài chung. 5 lá bài này thì tất cả người chơi đều có thể dùng. Đến lúc ngửa bài cuối cùng, lá bài trong tay bạn và bài chung, tổng cộng trong 7 lá đó, nếu có thể tạo thành bộ 5 lá mạnh nhất trên bàn, thì toàn bộ tiền phỉnh trong tắt sẽ thuộc về bạn. Nhưng trên lý thuyết là như vậy. Trong thực tế hầu hết các ván bài, chưa đợi đến lúc ngửa bài, sẽ có người chơi vì không chắc chắn về bài trong tay mình mà bỏ bài. Người thắng cuối cùng có khả năng chính là kẻ có bộ bài nhỏ nhất trên bàn. Đây cũng chính là sức hút của Poker Texas. Đây là một trò chơi cực kỳ thử thách nhân tính, vận may và kẻ thắng ăn cả. Người có tố chất tâm lý không tốt thì không chơi nổi đâu. Việc chia bài đã kết thúc. Lúc này tất cả mọi người trên bàn đều có 2 lá bài trong tay. Từ đây có thể thấy được tố chất tâm lý của mỗi người như thế nào. Giống như Annie chưa từng tiếp xúc quá nhiều, dù cho Tắc Nhĩ và người phụ nữ tóc vàng đều lập tức lật xem bài trong tay mình. Sắc mặt khiến người ta nhìn thấu ngay lập tức. Còn những người như Phú Thương Phỉ Nhĩ, Bố Lỗ Tắc Nhĩ nhìn là biết khách quen của sòng bạc thì lại không vội lật bài, mà quan sát kỹ biểu cảm và động tác của những người trên bàn. Còn Tống Nam và Bối Lợi thì làm theo đúng quy trình, trên mặt không lộ ra chút biến động nào. Sau khi xem bài xong liền úp bài xuống lần nữa. Vòng đặt cược đầu tiên bắt đầu. Mức đặt cược tối thiểu lần này là 20 đồng, còn tăng cược thì phải bắt đầu từ 40. Mỗi người đều làm theo đúng quy trình. Tăng cược nhiều nhất cũng chỉ thêm 100. Nhưng sự thay đổi xuất hiện ở lá bài thứ 3. Bài tẩy của Tống Nam vốn là ghê bích và 7 bài chung, bây giờ chỉ có 3 lá, lần lượt là quận rô, 3 rô và 7 cơ. Anh ta đã có một đôi, và anh ta cũng tăng cược đến 300. Những người còn lại cũng lần lượt bỏ bài. Bài chung khá tạp, không thể kết hợp thành bộ bài lớn được. Bài trong tay Tống Nam đã rất khá rồi. Đặc biệt là bài chung tiếp theo lại là một lá 2 nhét. Trừ khi có ai đó bài tẩy là một đôi giống nhau, và còn giống với một trong các lá bài chung. Nếu không thì bài trong tay anh ta là lớn nhất. Cứ ngỡ là thắng chắc trong tầm tay, nhưng gã Phú Thương ngồi dưới tay anh ta lại nhìn anh ta cười một cái. Động tác trên tay khiến cơ thể Tống Nam cứng đờ. Phú Thương nhìn chằm chằm vào mắt Tống Nam không chớp, như thể đang nhạo báng anh ta không có can đảm theo cược. Trên bàn chỉ còn lại 2 người họ. Nếu muốn tiếp tục, Tống Nam buộc phải bỏ hết tiền phỉnh vào. Khi đó bắt sẽ tích lũy lên tới gần 3.000. Tống Nam nghiến răng cân nhắc, nhưng bản tính thận trọng khiến anh ta không dám đánh cược lớn như vậy. Anh ta bỏ bài rồi. Thế là Phú Thương lật bài tẩy lên quăng trước mặt Tống Nam. Đó là 2 lá bài tạp với bài chung, chẳng có lá nào tạo thành một đôi cả. Thông thường Poker Texas sẽ không cho xem bài tẩy. Nếu làm như vậy, không phải là muốn tán dương đối phương quyết định đúng đắn,
thì là muốn chế giễu đối phương đã nhìn lầm người rồi. Mà gã phú thương dĩ nhiên là loại sau. Lúc này ông ta là người giàu nhất trên bàn, cộng lại có tổng cộng 1.800 đồng. Và ngay khi Tạ Tĩnh định tiến hành vòng chia bài tiếp theo, phú thương đứng phát dậy, dùng tay che lấy bộ bài tây trong tay Tạ Tĩnh. Chỉ chia bài thôi thì có gì vui chứ. Đầu bếp cũng xuống chơi một ván đi. Nếu đã là yêu cầu của khách, tôi dĩ nhiên sẽ cố gắng hết sức để thỏa mãn. Tạ Tĩnh đưa bộ bài trong tay cho Annie, để cô ấy đóng vai dealer chia bài, còn mình thì ngồi vào vị trí của Annie. Đừng lo lắng, tiền phỉnh thắng cuối cùng đều thuộc về cô. Hừ, đầu bếp có vẻ tự tin quá nhỉ. Cô em này cũng không biết sợ à. Hắn mà thua sạch hết phỉnh của cô thì sao? Mọi người lại tiếp tục chơi vài ván. Trong thời gian này Tạ Tĩnh có thắng có thua, nhưng đều không nhiều. Điều này khiến khán giả mong chờ biểu hiện của anh có chút thất vọng. Cảm giác tên bếp trưởng này chẳng có bản lĩnh gì cả, còn chẳng thắng được nhiều bằng tên phỉ nhĩ kia. Cũng tạm tạm thôi mà, mới có mấy ván cũng chưa thấy được gì. Tôi thấy tên béo kia lén nhìn hắn mấy lần liền, mà biểu cảm của tên bếp trưởng này chẳng thay đổi tí nào. Cứ tiếp tục thế này, viên cảnh sát kia sắp thua sạch phỉnh rồi. Vậy là trò chơi kết thúc rồi chứ gì. Tắc Nhi cũng không ngờ tới, hiện tại trên bàn chỉ có phỉnh của mình là ít nhất chỉ còn chưa đầy 100 đồng. Nếu thêm vài vòng nữa, em là không còn phỉnh để mà dùng nữa. Tình cảnh khốn đốn của Tắc Nhi cũng được những người khác nhìn thấy. Trên mặt phú thương hiện lên một tia chế giễu, xoay người nhìn sang Tạ Tĩnh đang ngồi đối diện. Cứ tưởng tên mặt trắng này có bản lĩnh gì, xem ra cũng chỉ là một kẻ mơ mới thôi. Lúc này phỉnh trong tay ông ta đã gần 3.000, trong khi những người khác nhiều nhất cũng chỉ có hơn 1.000. Nếu không có gì bất ngờ thì ông ta chính là người chiến thắng cuối cùng rồi. Tạ Tĩnh vẫn giữ nụ cười trên môi, bất chấp ánh nhìn của người khác, chỉ âm thầm quan sát số phỉnh trong tay mỗi người. Một vòng mới bắt đầu. Trên phòng live stream đã hiển thị ra lá bài tẩy trong tay mỗi người là gì, và còn tính toán tỷ lệ thắng của mỗi người trong thời gian thực, giúp cho những khán giả không hiểu luật chơi cũng có thể thấy được hiện tại trên bàn ai có khả năng thắng nhất. Và bài trong tay Tạ Tĩnh là quận nhét và 10. Bài chung là 2 nhét 10 rô, 2 bích. Ván bài này đối với Tạ Tĩnh mà nói xác suất thắng không thấp. Dù sao thì hiện tại đã có một đôi, nếu vận may cực tốt, 2 lá bài chung còn lại vẫn là nhét, thì anh còn có thể tạo thành một bộ thùng Folashi nữa. Trong tay phú thương, tỷ lệ thắng cao tới 79% là 2 rô và 4 cơ. Cộng với bài chung, ông ta đã tạo thành bộ 3 set. Khi những người khác đều đã bỏ bài ở vòng đặt cược mới, nhiều khán giả đã nhìn thấy, rõ ràng là tỷ lệ thắng không cao, nhưng tên bếp trưởng đó lại khẽ mỉm cười một tiếng, đẩy một nửa số phỉnh trong tay vào bát Jesse. Số phỉnh anh đẩy vào vòng này tổng cộng là 800 đồng. Phú thương nhìn chằm chằm vào Tạ Tĩnh, nhíu mày một cái. Côn, lúc này tiền phỉnh trong bát lập tức tăng lên 2.200. Trên bàn cũng chỉ còn lại 2 người, Tạ Tĩnh và phú thương. Annie tiếp tục chia lá bài chung thứ tư là 7 rô. Lúc này trong tỷ lệ thắng hiển thị trên live stream, phú thương đã dẫn đầu với tỷ lệ thắng 95%. Tạ Tĩnh chỉ còn 5% tỷ lệ thắng. Phú thương nhìn thấy lá bài chung thứ tư, trong đáy mắt xẹt qua một tia nuối tiếc. Nếu thêm một con 2 nữa thì có thể tạo thành tứ quý rồi. Đến lúc đó chỉ cần không có thùng phá sảnh Cedar Folashi thì trên bàn ông ta là lớn nhất. Nhưng cũng may, bây giờ bộ 3 của ông ta chắc cũng là lớn nhất rồi. Phú thương hơi cợt nhả nhìn về phía tên mặt trắng kia, nhưng chợt phát hiện ra nụ cười dập khuôn trên mặt đối phương thay đổi, trong lòng kinh hãi. Phú thương vội vàng suy nghĩ, đối phương có khả năng đang nắm giữ bộ bài gì? Chẳng lẽ đối phương cũng có một con 2 và lá còn lại là 10 hoặc 7 để tạo thành củ lũ Full Hoshi? Cho dù đối phương có 2 lá rô trong tay thì cũng phải xem lá bài cuối cùng mới biết được có thể tạo thành bộ bài hay không. Còn sảnh thì giữa 10 và 7 vẫn còn 9 và 8, cũng phải xem mặt lá bài cuối cùng là gì nữa. Nhưng chưa đợi ông ta quyết định xong, Tạ Tĩnh ở đối diện đã xòe tay với ông ta một cái, sau đó bình thản đẩy toàn bộ số phỉnh trước mặt ra ngoài. Ôn in, cười tươi như hoa thế kia. Người không biết còn tưởng trong tay hắn có bộ bài cực lớn nào đó đấy. Người phía trước đừng có lộ cái sự rốt nát về trò chơi này ra nữa. Vốn dĩ là có thể chơi như vậy mà. Lúc này tên béo kia chẳng phải cũng dùng chiêu này sao? Nếu bị lừa thì cũng là đáng đời thôi đúng không? Chẳng lẽ có người lại mắc bẫy hắn sao? Xác suất để tạo thành củ lũ là bao nhiêu chứ? Tên phú thương kia không đến nỗi mắc lừa đâu.
Người ngoài cuộc dù thấy rõ, nhưng người trong cuộc thì phải cân nhắc quá nhiều thứ. Phú Thương tuy có dũng khí all in, nhưng cũng là khi có thể nắm bắt được toàn cục. Nhưng người đàn ông trước mắt này thì khác. Ông ta luôn không nhìn thấu được suy nghĩ của đối phương, dường như trên mặt luôn là cái biểu cảm đó. Ngay cả khoảnh khắc sắc mặt thay đổi lúc nãy, ông ta đều không đoán được là đối phương cố ý hay là thực sự bắt được bài tốt. Đặc biệt hiện tại ông ta là người có nhiều phỉnh nhất trên bàn. Lúc không có gì trong tay có thể đánh cược một lần cuối, nhưng nếu đã sở hữu quá nhiều thì sẽ không tự chủ được mà trở nên do dự, lo trước lo sau. Vị khách này, ông định cân nhắc đến khi bữa tối kết thúc luôn sao? Những người khác đã rời khỏi bàn bài đều đang chằm chằm nhìn họ. Điều này khiến áp lực tâm lý của Phú Thương càng lớn hơn. Chịu đựng ánh nhìn đầy giễu cợt của Tạ Tĩnh, quăng bộ bài trong tay lên bàn. Anh ơ, tôi muốn xem bài tẩy của anh là gì. Được thôi, nếu vị khách đã muốn vậy. Chỉ là một đôi thôi sao? Tôi có bộ ba mà. Bộ ba sao? Tống Nam cũng không khỏi cảm thấy vui vẻ. Lúc này tên bèo đó đã lừa mình, bây giờ lại bị người khác dùng chính cách đó lừa lại. Số phỉnh trong tay Phú Thương vẫn là nhiều nhất. Vị trí thứ hai là Tạ Tĩnh. Hắn quay đầu nhìn Tạ Tĩnh một cái, không chút do dự tăng tiền phỉnh lên 2.000. Chỉ thấy Tạ Tĩnh dường như có chút khổ sở, tay đặt lên bài tẩy hồi lâu. Đợi đến khi mọi người trên bàn đều nhìn chằm chằm vào anh mới nở một nụ cười danh mãnh, cũng theo cược lên đến 2.000. Phỉ Nhĩ chỉ nhìn Tạ Tĩnh một cái, liền không nói lời nào mà trực tiếp bỏ bài. Lúc này bắt đầu chia lá bài chung thứ tư, là một lá kê bích. Hiện tại bài chung là anh bích. 4 cơ, anh dô, kê bích. Chỉ riêng bài chung đã tạo thành một đôi và 2 lá. Đồng chất, trong tay Phú Thương là 2 lá 4, cộng với bài chung chính là bộ 3 xám cô. Đây đã là bộ bài rất lớn rồi. Trong khi đó trong tay Tạ Tĩnh là ghê bích và 10 bích. Nếu lá bài chung cuối cùng là quận, thì anh có thể tạo thành một bộ sành si đờ Z. Nhưng xác suất này cực thấp, rất thử thách vận may. Phú Thương trực tiếp đẩy hết tiền phỉnh vào bắt. Có gan thì theo đi nhóc con. Tạ Tĩnh đưa một bàn tay đặt lên 2 lá bài tẩy. Ngay khi Phú Thương tưởng anh định đẩy ra, và trên mặt lộ vẻ đắc ý thì thật ra trước đây khi chơi poker Texas, có người nói sợ nhất là khi tôi bắt được bài lớn. Bởi vì cho dù là bài tạp, tôi cũng luôn thích chơi tất tay với người ta. Và tôi cũng rất thích khiến người khác tưởng rằng tôi không có bài lớn. Như vậy đối phương mới không bị dọa sợ, mà có thể liên tục tăng cược cho đến khi all in. Tiểu thư này, game over rồi. Có thể lật bài được rồi đó. À cô, được thôi. Annie vội vàng lật lá bài chung cuối cùng lên trước. Và lá bài đó chính xác là quận bích. Sảnh chúa John Falacy, tuyệt vời. Xác suất 1 chia 30.000 đấy. Thôi xong, tôi nằm yên đây, đại nhân Capni hãy xử đẹp tôi đi. Hắn đã biết ngay từ đầu hay là do may mắn vậy? Nếu là may mắn thì nhân phẩm của hắn cũng quá tốt rồi đó. Thông qua xác suất của thực có thể tính chuẩn được, nhưng bộ não của ai mà thắng được ai chứ? Lúc nãy tỷ lệ thắng mà Lai Sở Chin đưa ra còn chậm mất 1 giây đấy. Sau khi bài tẩy của Tạ Tĩnh cũng được lật ra, 8 người có mặt tại đó cũng được một phen kinh hãi tột độ. Đặc biệt là Phú Thương và Phỉ Nhĩ, cả hai đều là khách quen của sòng bạc. Có thể nói là trong suốt cuộc đời này, chưa từng thấy ai có thể tạo thành một bộ sành chúa cả. Phú Thương lập tức từ vị trí đứng đầu trở thành kẻ trắng tay. Vị trí cuối cùng xuất hiện rồi, tôi không tin. Sành chúa mà dễ dàng xuất hiện như vậy sao? Không phải là anh gian lận đấy chứ? Ông chủ, đừng có nóng này, lát nữa chúng ta còn cần anh ta đi nấu cơm đấy. Anh à, anh không cần đưa phần cơm cho tôi đâu. Tôi ăn 1 suất là đủ rồi. Nếu quý cô đây đã không cần đến 2 suất ăn, thì tôi sẽ chuẩn bị theo khẩu phần của 7 người vậy. Cái gì? Anh dựa vào cái gì mà làm thiếu 1 suất? Cô ta đã chủ động nói từ bỏ rồi mà. Nếu luật chơi đã được định ngay từ đầu thì không được vi phạm. Chỉ là nếu vị khách này thực sự muốn kiên trì, thì 10 giờ tối nay anh có thể đến bếp tìm tôi. Đến lúc đó tôi sẽ bưng lên cho anh một món khai vị khiến anh hài lòng. Tốt lắm, tốt lắm. Đây mới là căn bếp mà gia tộc Tạp Tư đặt. Cao quý nên có chứ. Ni Tạp Lạp Tư, cậu làm tốt lắm. Tên bếp trưởng này chắc là bác sĩ của phó bản này rồi nhỉ? Chưa biết được đâu. Tôi cảm thấy chủ nhân ngôi biệt thự này cũng bí ẩn lắm. Và lại hắn cũng ăn thịt cừu mà. Nghĩ kỹ lại thấy cả cái biệt thự này đều có gì đó không ổn. Chẳng lẽ đám người hầu đều không biết chuyện này sao? Lẽ nào cuối phó bản này sẽ là một trận đấu sinh tồn đẫm máu? Tạ Tĩnh, nhận lấy phần thưởng tích lũy sau khi hoàn thành nhiệm vụ tuyến nhánh trong ngày. Sau đó thuần thục dùng dao cắt và phân chia nguyên liệu.
Thời gian chuẩn bị bữa ăn trôi qua rất nhanh. Bữa ăn hôm nay khác với ngày hôm qua. Các vị khách và phu nhân Tạp Tư Đặc đều tỏ ra rất hài lòng. Tên trọc phú chỉ có thể ngồi một mình một góc, nhìn bọn họ đánh chén linh đình. Đáng ghét, nói không cho ta ăn là không cho thật à? Cứ đợi đấy, xem ta sau khi về sẽ gọi người tới cái hòn đảo rách nát này, tóm gọn tất cả các người lại. Trong sự thèm thuồng của tên trọc phú, bữa trưa này cuối cùng cũng kết thúc. Các vị khách có thể tùy ý tham quan, chỉ là tốt nhất đừng rời khỏi biệt thự. Các vị, hiện tại chúng ta đều đang ngồi chung một thuyền. Mọi người có thể chia sẻ quan điểm của mình về nơi này được không? Tôi luôn cảm thấy nơi này vô cùng kỳ quái, nhưng lại không nói rõ được vấn đề nằm ở đâu. Tôi cho rằng hiện tại thông tin quá ít. Chúng ta nên chia nhau ra tìm kiếm nơi này, sau đó sẽ cùng nhau thảo luận. Để tôi nói cho mà nghe, tốn sức thế làm gì? Ở đây toàn kẻ già người yếu. Tôi đấm một phát là nằm đo ván cả lũ. Đến lúc đó đồ đạc trong biệt thự này đều là của chúng ta hết. Phỉ Nhĩ, đừng tưởng tôi không dám nện cậu. Bây giờ không phải ở Manhattan đâu. Cậu tưởng gia tộc Khắc Lý Tư vẫn có thể che chở cho cậu như trước sao? Cậu có giỏi thì nhào vô xem. Thử nghĩ xem nếu tôi không thể sống sót trở về, mà cậu lại bình an vô sự, thì khi anh trai thấy tôi mất tích, liệu có khiến tất cả các người bốc hơi khỏi thế gian không? Những người khác nghe thấy lời hắn nói đều im lặng, kể cả tên trọc phú kia cũng biết gia tộc Khắc Lý Tư là đối tượng hắn không thể đắc tội. Bây giờ không phải lúc nội chiến, chúng ta còn phải ở lại đây 7 ngày nữa. Trong thời gian này, chúng ta chỉ có thể cùng nhau nghĩ cách để bản thân dễ thở hơn một chút. Chủ nhân nơi này rất bí ẩn, đầu bếp cũng rất quái dị, đám người hầu thì chỉ xuất hiện vào ban đêm. Nếu không làm rõ bí mật của biệt thự này, em rằng chúng ta cũng khó mà đợi được tàu hàng đến. Annie, tối qua cô nói cô biết về gia tộc Tạp Tư Đức. Có thể nói thêm xem còn điều gì chúng tôi chưa biết không? À, tôi hiểu biết cũng không nhiều lắm. Chỉ biết gia tộc Tạp Tư Đức trước đây hình như là một quý tộc ngoại quốc, chỉ là tước vị thấp nên không mấy nổi tiếng. Và gia tộc họ có bệnh di truyền bẩm sinh, mỗi đời đều không sống quá 40 tuổi. Qua lời giới thiệu của Annie, mọi người đã có cái nhìn khái quát về gia tộc Tạp Tư Đức. Vậy vị nam tước này rất có thể là gia chủ đời trước của nhà Tạp Tư Đức rồi. Ông ta đã đưa vợ và 2 con cùng đến ẩn cư trên hòn đảo nhỏ này, sống một cuộc đời tách biệt với thế gian. 30 năm trước, nếu người phụ nữ kia nói không sai, rằng người nhà Tạp Tư Đức đều không sống quá 40 tuổi, thì 2 đứa trẻ này đáng lẽ phải tạ thế từ lâu rồi. Nhưng tôi thấy phu nhân Tạp Tư Đức còn rất trẻ, hình như còn chưa đến 30 tuổi. Tạp Phỉ Na, cô ngoan ngoãn đừng đó cho tôi. Ở đây không có phần cho cô lên tiếng. Phỉ Nhĩ, tôi biết Tạp Phỉ Na là do cậu đưa lên tàu. Cô ấy hiện tại bám lấy tôi làm cậu không thoải mái. Nhưng cậu là đàn ông, sao có thể cứ mở miệng ra là mắng chửi phụ nữ như vậy? Hừ, cậu không có não à? Quên mất trước đây cô ta đã làm gì rồi sao? Được, cậu thích bảo vệ thì cứ bảo vệ đi, để xem cuối cùng cậu sẽ nhận lấy kết cục gì. Lúc này bầu không khí đã trở nên đông cứng. Kể từ khi Phỉ Nhĩ nhắc lại chuyện đó, những người khác cũng bắt đầu trở nên nóng nảy. Thế là đám người này lần lượt trở về phòng. Con dao này đúng là hàng của hệ thống có khác. Không chỉ sáng bóng như gương, mà ngay cả khi dính vết thương, chỉ cần vung nhẹ dao một cái, vết xi dâu trên đó liền rơi xuống như những giọt mưa. Tạ Tĩnh vừa ngâm nga giai điệu vừa lao dao. Cho đến 10 giờ, tên trọc phú kia vẫn chưa tới, anh liền đặt dao xuống, tay chạm vào thớt. Cảm giác mềm mại truyền đến từ lòng bàn tay. Thật là đáng tiếc, vốn dĩ còn muốn chiêu đãi ông một bữa cuối cùng. Yên tĩnh quá, lẽ nào có người đã nắm tay trên con mồi của mình? Linh cảm trước đó đã trở thành hiện thực. Tên trọc phú béo đang trợn tròn mắt, nằm trên đất với vẻ mặt không thể tin nổi. Thật không oán chút nào. Dám cướp con mồi của ta sao? Ngươi đã chuẩn bị sẵn sàng để bồi thường cho ta chưa? Cứu con của ta ơi, sự đã rồi. Tạ Tĩnh đành phải thực hiện kế hoạch tiếp theo, tiếp tục hoàn thành nhiệm vụ hệ thống. Được rồi, bắt đầu vận chuyển món quà mà người khác tặng cho mình thôi nào. Lúc này thời gian đã gần đến rạng sáng ngày hôm sau. Tạ Tĩnh tay chân lanh lẹ xử lý xong nguyên liệu, để tránh việc ngày mai Ni Tạp Lạp Tư lúc vào làm lại cằn nhằn. Anh thầm cảm thán bản thân thật biết chăm sóc người khác. Tạ Tĩnh vừa chỉnh lại tay áo, vừa không ngừng suy nghĩ trong đầu về nội dung trò chơi ngày mai. Bọn họ trước đây chắc chắn quen biết nhau, nhưng khi bọn họ vừa mới đến biệt thự, lại giả vờ như không thân thiết. Điều gì khiến một đám người đang tị nạn phải giả vờ như là người lạ đối với nhau? Ha ha, để tôi giúp bọn họ một tay vậy.
Ngày thứ hai, Tạ Tĩnh lại một lần nữa bị đánh thức bởi tiếng ồn xao. Lần này âm thanh ở rất gần anh. Phát ra ngay trên tầng 2, toàn là vết thương. Toàn là xi dâu. Có người mất rồi. Cảnh sát Tác Nhĩ vội vàng vào phòng kiểm tra. Anh ta thấy bên cạnh có một chiếc ghế bị đổ. Trông như bị ai đó làm ngã. Tối qua có ai trong các người nghe thấy tiếng gì không? Mọi người nhìn xem cái đó là gì? Là thư sao? Cậu đang nhìn gì thế? Trên đó viết nội dung gì? Chị đến chuyện gì vậy? Sao ngay cả cậu cũng? Tạp Phỉ Na, sao không thấy cô ấy ra ngoài? Tối qua cô ấy mệt quá nên tôi bảo cô ấy nghỉ ngơi thêm chút. Thật không ngờ lúc này rồi mà. Cậu vẫn còn tâm trí nghĩ đến chuyện đó. Được rồi, lúc này đừng cãi nhau nữa. Việc cấp bách là tìm xem Từ Thác Khắc đi đâu rồi. Chẳng lẽ Từ Thác Khắc đã bị người trong biệt thự hạ sát? Đúng rồi, hôm qua tên đầu bếp kia. Chẳng phải bảo Từ Thác Khắc tối qua xuống bếp tìm hắn sao? Lẽ nào là hắn ra tay? Đáng chết, tôi đi tìm hắn đây. Ái chà, mới sáng sớm mà các vị khách đã hưng phấn thế này sao? Xin lỗi vì đã làm phiền ngài. Thật ra là Bối Lợi đã phát hiện ra Từ Thác Khắc không có trong phòng mình. Và bên trong còn có một giọt xi dầu nữa. Chúng tôi muốn biết tối qua ngài có gặp ông ấy không? Từ Thác Khắc. Ồ, là vị khách trông rất béo tốt đó sao? Tối qua tôi không có gặp ông ta đâu. Ngươi nói dối, chẳng phải chính ngươi bảo ông ta đi tìm ngươi sao? Tối qua tôi quả thật đã ở trong bếp. Tiếc là vị khách đó có lẽ không đói, nên cũng không có xuống tìm tôi. Vậy ngài có nhân chứng không? Nhân chứng có nhiều lắm chứ. Các người nhìn ra sau lưng mình đi, họ đều là nhân chứng của tôi đấy. Người đầu tiên quay đầu lại là Bối Lợi. Nhìn thấy căn biệt thự từ lúc nào đã đầy ắp người phía sau. Người hầu, họ lên đây từ lúc nào vậy? Vị khách này nói chuyện lạ thật đấy. Cái gì mà lên từ lúc nào? Họ đương nhiên là đã ở đây ngay từ đầu rồi. Được rồi, nếu các vị khách đều đã thức dậy, vậy thì bắt đầu trò chơi của ngày hôm nay thôi nào. Lúc này là lúc nào rồi? Đã có người mất mạng rồi mà ngươi còn tâm trí chơi game sao? Sao các người chắc chắn là người đó đã ra đi? Biết đâu ông ta đang muốn chơi trốn tìm với các người thì sao? Ngươi đang nói đùa gì thế? Chúng tôi không có tâm trí chơi cái trò chết tiệt của ngươi đâu. Nếu đã như vậy, thì sau khi trò chơi kết thúc, tôi sẽ tiết lộ tung tích của vị khách đó cho người chiến thắng trong trò chơi lần này. Thế nào, quả nhiên là người biết Từ Thác Khắc đang ở đâu. Vậy mà còn nói không phải người hạ sát ông ta. Tác Nhĩ cau mày chặt chẽ. Nhưng ngại vì có những người hầu khác của biệt thự ở đó, cho dù anh ta muốn bắt người thì cũng không thể một mình đánh người. Chúng ta cùng lên, có lẽ sẽ bắt được tên nhóc đó đấy. Đừng căng thẳng thế chứ. Trò chơi hôm nay rất đơn giản. Tôi gọi nó là trò chơi nhập vai. Chuyến hành trình sinh tồn trên biển của 10 người, thấy thế nào? Rất có cảm giác nhập vai đúng không? Tạ Tĩnh đứng ở vị trí chủ tọa với đầy sự nhiệt huyết, giới thiệu bối cảnh trò chơi này cho mọi người. 7 người ngồi quanh chiếc bàn dài đều có sắc mặt khó coi. Điều đang được nói tới chính là chuyện họ vừa mới trải qua cách đây không lâu. Tạ Tĩnh còn chu đáo phát cho mỗi người một tấm bảng trắng nhỏ, để họ có thể viết lên đó những thứ cần chuẩn bị. Chẳng phải nói là 10 người sao? Hiện tại tính cả bếp trưởng cũng mới chỉ có 8 người thôi mà. Chẳng lẽ định để người hầu cũng tham gia vào? Cái đầu óc này của tôi thật là... Vậy thì để tôi đóng vai vị khách đã mất tích kia đi. Còn về 2 người còn lại, vậy thì thiết lập là vợ và con gái của tôi vậy. Nghe thấy lời anh nói, tất cả những người có mặt ở đó đều mang vẻ mặt kinh hoàng, không thể tin nổi mà nhìn anh. Các vị khách sao thế? Lẽ nào vị khách này thực sự có vợ và con gái sao? Không có ai trả lời anh. Họ chỉ mải mê cúi đầu viết gì đó. Tạ Tĩnh lần lượt đi đến bên cạnh họ, kiểm tra những món đồ họ đã viết ra. 3 túi sinh tồn sao? Không được rồi. Mỗi người chỉ có thể mang một túi sinh tồn. Để tôi xem nào. Còn có hải đồ và la bàn nữa. Xét theo thân phận thuyền trưởng của anh thì có thể thông qua. Sao vậy? Tôi viết có vấn đề gì sao? Tạ Tĩnh chỉ ngón tay vào mục bao cao su trong sổ đó, có chút thắc mắc mà hỏi hắn. Cho hỏi anh lấy cái này để làm gì vậy?
Bao cao su thì làm được gì, chẳng phải cũng chỉ có chuyện đó thôi sao? Tên nhóc nhà cậu không phải vẫn còn là trai tân đấy chứ? Ghét quá đi mất thôi. Những người khác nghe hắn nói ra mới biết bố Lộ Tắc Nhĩ cư nhiên còn viết cả cái thứ này. Làm sao nào, bao cao su còn có thể dùng để chứa nước đấy? Nhiều công dụng lắm biết chưa hem? Cũng có lý đấy. Vậy thì thông qua. Ta tính lại lần lượt xem bảng của Tắc Nhĩ và Phỉ Nhĩ. Cả hai đều viết lên đó là súng ngắn. Giữa hai người chỉ có một người được lấy súng, và bên trong chỉ được có một viên đạn duy nhất. Lấy súng làm gì? Chúng ta là sinh tồn trên biển, chứ không phải là giết chóc trên biển. Đề phòng vạn nhất thôi. Quên rồi, không có súng thì không có cảm giác an toàn. Cuối cùng hai người quyết định để Tắc Nhĩ cầm súng. Phỉ Nhĩ thì đổi thành dao găm giống như Annie. Lựa chọn của 7 người đã kết thúc. Về cơ bản là mỗi người một túi sinh tồn. Bên trong có thực phẩm đủ để duy trì sự sống cho một người trong 10 ngày. Và nước ngọt, túi y tế, diêm, dây thừng, dao đa năng và đồ chống lạnh. Vòng chơi lần này áp dụng theo lượt. Sinh tồn trên biển tổng cộng 15 ngày. Mỗi người mỗi ngày đều có thể thực hiện một hành động. Có thể là đối với bản thân hoặc đối với người khác. Hơn nữa, mỗi người lúc bắt đầu đều có một chỉ số sinh mệnh cơ bản. Mỗi ngày trôi qua đều bị trừ đi một giá trị cơ bản. Ăn uống sẽ tăng lên. Vận động sẽ giảm đi sau 15 ngày. Người có chỉ số sinh mệnh cao nhất sẽ thắng. Thế nào, quy tắc trò chơi rất đơn giản đúng không? Nói xong Tạ Tĩnh lại lấy ra một tấm bảng lớn, dựng ở phía trước nhất cho mọi người xem. Trên đó đã liệt kê tất cả chỉ số ban đầu của mọi người. Chỉ số sinh mệnh và giá trị cơ bản bị trừ mỗi ngày. Người có chỉ số sinh mệnh cao nhất là bố Lộ Tắc Nhĩ và Tắc Nhĩ, đều có 500 điểm sinh mệnh. Tiếp theo là Phỉ Nhĩ và Bối Lợi, mỗi người 400 sau đó là Tống Nam 350. 3 người phụ nữ còn lại và Chọc Phú là 300. Cuối cùng là bé gái 200. Về phần giá trị cơ bản bị trừ mỗi ngày, bố Lộ Tắc Nhĩ trừ 10, Phỉ Nhĩ, Bối Lợi, Tống Nam trừ 5, Annie, Tạp Phỉ Na, người vợ, Từ Thác Khắc trừ 4, con gái trừ 4. Khi chỉ số sinh mệnh thấp hơn 250 sẽ rơi vào trạng thái suy yếu. Lúc này có thể sẽ không thể hành động. Xin các vị khách cẩn trọng khi sử dụng thể lực. Vậy thì, trò chơi bắt đầu. Trên mặt biển tĩnh lặng vô biên, một chiếc xuồng cứu sinh đang lặng lẽ trôi. Trên đó đang nằm 10 người. Một đôi mẹ con đang tựa vào bên cạnh Từ Thác Khắc. Cô bé ngước đôi mắt ngây thơ lên nhìn. Bà ơi, dừng lại đã. Cậu chưa từng tiếp xúc với trẻ con bao giờ à? Làm gì có đứa trẻ nào gọi người ta như vậy? Hem, không phải sao? Vậy thì phải gọi thế nào? Cứ gọi cha hay ba bình thường là được rồi. Được rồi, thật chẳng có khiếu hài hước chút nào. Ba ơi, con đói. Anh. Những người khác cũng đều nghe thấy lời cô bé nói. Tắc Nhĩ đang tựa vào vách ngoài khoang thuyền ngẩng đầu lên. Nếu giờ đã không còn gì nguy hiểm nữa rồi, thì mọi người cũng không cần phải căng thẳng như vậy. Cứ ăn uống bình thường đi. Chắc là sẽ sớm có nhân viên cứu hộ tới thôi. Lúc đầu con người đều sẽ có xu hướng đoàn kết lại. Thế là mọi người đều ăn lương khô trong túi sinh tồn, uống chút nước rồi tiến hành đổ xúc xắc cộng điểm. Ngoại trừ bố Lộ Tắc Nhĩ may mắn bùng nổ cộng thêm 6 điểm ra, những người còn lại đều chỉ được cộng 2, 3 điểm. Giờ mỗi người bắt đầu viết ra hành động của ngày hôm nay. Nếu ai muốn ẩn giấu hành động của mình, có thể ghi chú lại nhé. Tiến độ xác định phương hướng này của tôi được tính thế nào? Xét thấy anh có sự hỗ trợ của kỹ năng hàng hải, mỗi ngày đổ ra được 1/3 điểm thì có thể tăng 10% tiến độ. Sau khi tiến độ đạt 100% thì có thể tìm được phương hướng chính xác. Được rồi, vậy hành động mỗi ngày sau này của tôi là nghiên cứu hải đồ. Sau đó anh ta bắt đầu đổ điểm. Lần thứ nhất đổ ra 2 điểm, tiến độ nghiên cứu tăng 10%, lần thứ 2 đổ ra 5 điểm. Thể lực giảm 5. Chỉ số sinh mệnh của Tống Nam sau ngày đầu tiên là 343. Bố Lộ Tắc Nhĩ đề nghị mỗi ngày luân phiên để người xuống nước bắt cá. Họ còn chưa biết sẽ phải trôi dạt trên biển bao lâu. Lương khô phải để dành mà ăn. Đề nghị của hắn được Tắc Nhĩ và Phỉ Nhĩ đồng ý. Những người khác thể lực không nhiều bằng họ, cuối cùng quyết định để 3 người họ luân phiên bắt cá. Ngày đầu tiên bắt cá do bố Lộ Tắc Nhĩ đảm nhận. Tiếc là phải đổ ra từ 4 điểm trở lên mới có thể bắt được cá. Hắn ta lại chỉ đổ ra có 2 điểm. Chỉ số sinh mệnh ngày đầu tiên của mỗi người lần lượt là Tắc Nhĩ 493, bố Lộ Tắc Nhĩ 490, Phỉ Nhĩ, Bối Lợi 398, Tống Nam 343, Annie, Tạp Phỉ Na, người vợ, Từ Thác Khắc 298. Bé gái 198 ngoại trừ trẻ nhỏ không có khả năng hành động ra.
Chỉ số sinh mệnh của những người khác tạm thời đều rất an toàn. Ngày đầu tiên trôi qua như thế. Hôm nay đến lượt tôi rồi đúng không? Vận may không tệ nha, xem ra hôm nay có cá ăn rồi. Con số ngửa lên trên mặt bàn là 5. Ngày thứ 2 Phỉ Nhĩ đã bắt cá thành công. Nhưng do hạn chế về thể lực, Tạ Tĩnh cho biết hắn ta tối đa cũng chỉ có thể bắt được 3 con. Hơn nữa thời tiết nóng nực, thịt cá để một ngày sẽ bị biến chất, nên bảo mọi người ăn càng sớm càng tốt. Chỉ có 3 con cá thì đủ cho ai ăn. Tôi thấy phụ nữ và trẻ con không cần ăn đâu. Dù sao thì sau này vẫn cần đàn ông chúng tôi bỏ sức ra mà. Tống Nam và Tác Nhĩ không đồng ý, nói rằng đây mới là ngày thứ 2, chia thịt cá cho mỗi người một ít là được. Và lại vẫn còn lương khô, không đến nỗi không có thể lực để xuống nước. Ông xã, người ta cũng muốn ăn cá. Anh lấy cho người ta một ít đi mà. Tạ Tĩnh lại một lần nữa tái hiện màn kịch cũ. Lần này, tất cả mọi người quanh bàn đều im lặng nhìn anh chằm chằm. Anh vểnh ngón tay hoa lan, thân hình uốn éo như một chiếc bánh quẩy. Ha ha ha. Ia. Này Phỉ Nhĩ, nướng xong thì mang qua cho người vợ và con gái yêu quý của tôi. Đợi về đất liền rồi tôi sẽ tặng cậu một căn nhà. Nhà ở Manhattan, nơi đó tức đất tức vàng. Một căn cũng phải mất mấy triệu đô la đấy. Thế là hắn ta cũng không hỏi ý kiến của những người khác. Sau khi nướng xong liền giao cho Từ Thác Khắc 2 con cá còn lại. Phỉ Nhĩ một mình lấy đi 1 con. Vì chuyện gia đình hắn nên cũng không ai dám ý kiến gì thêm. Cuối cùng chỉ còn lại 1 con cá. Bố Lỗ Tắc Nhĩ còn muốn tự mình ăn, nhưng bị Tác Nhĩ ngăn lại. Anh ta dùng hành động của ngày thứ 2 chia con cá đó cho 3 vị phụ nữ còn lại. Điều đáng tiếc là trong 5 ngày tiếp theo, họ không còn lần nào bắt cá thành công nữa. Mỗi ngày chỉ có thể ăn lương khô để cầm hơi. Số lần bắt cá cũng từ 1 lần mỗi ngày trở thành 3 lần mỗi ngày. Cả 3 người đều phải xuống nước bắt cá. Nhưng vận may của họ thực sự không tốt, không có một lần nào thành công. Chỉ số sinh mệnh của mọi người đều sụt giảm nghiêm trọng. Cho dù có nước bổ sung, nhưng Tạ Tĩnh lại bồi thêm cho họ các hiệu ứng xấu như say nắng, áp lực tinh thần và các debuff khác. Chỉ số sinh mệnh của bé gái thấp nhất đã giảm xuống còn 160. Do thời tiết khắc nghiệt, lượng nước các người uống mỗi ngày quá nhiều. Nước uống chuẩn bị trong túi sinh tồn đã không còn lại bao nhiêu. Nếu các người còn không nhanh chóng có biện pháp, thì đến ngày thứ 8, các người sẽ rơi vào tình cảnh đứt nước. Cái gì? Còn tôi thì sao? Vì khách này, tôi đã nói quy tắc rồi. Trong quá trình chơi không được thoát vai đâu nhé. Tôi không tôi biết rồi. Tên đầu bếp này không lẽ thực sự là Shitojima sao? Đúng rồi, nếu không sao có thể bỗng dưng lôi ra một con dao được. Lúc này cũng trực tiếp từ phía sau rút ra một tấm bảng lớn. Trước đó chẳng có ai nhìn thấy cả. Không chừng là năng lực của NPC này đấy. Cái phó bản này, tuy nhìn thì không thấy có năng lực siêu nhiên gì, nhưng người bên trong đều không được bình thường cho lắm. Nói mới nhớ, điểm kỹ năng của tên đầu bếp này nhiều quá nhỉ, lại còn đủ các loại thượng vàng hạ cám nữa. Cái trò tú lơ khơ trước đó sau khi xuất hiện, trong mục trò chơi trên diễn đàn cũng có thể chơi được rồi. Tôi cũng học theo chơi thử mấy ván. Đúng là gây nghiện thật đấy. Cho nước biển vào đây, sau đó đậy túi na lăn lên. Phơi nắng nửa ngày là có thể trưng cất ra nước ngọt rồi. Ai trong các người muốn chia cho một ít? Nhưng những người khác không có hành động tùy tiện như hắn. Annie lấy ra một cái thùng gỗ mà mình đã chuẩn bị, sử dụng hành động của ngày hôm đó để bắt đầu thu thập nước ngọt. Những người khác cũng đi khắp nơi tìm đồ chứa nước. Chào ngài. Có thể chia cho tôi một cái được không? Tôi không mang theo đồ chứa nước hả? Vẫn là cậu có mắt nhìn. Giải quyết được vấn đề nước ngọt, tuy vẫn không bắt được cá, nhưng mọi người vẫn trải qua vài ngày bình yên. Cho đến ngày thứ 12, mọi người đã hết lương thực được 2 ngày. Do nhiều lần nghiên cứu thất bại, tiến độ của Tống Nam lúc này mới đạt 80%. Sau một lần bắt cá thất bại nữa, sự im lặng bao trùm lấy tất cả mọi người. Bầu không khí quái dị lan tỏa khắp nơi. Ánh mắt của một người rơi trên đôi mẹ con ở góc phòng. Tuy cá không bắt được, nhưng hiện tại chẳng phải có thứ có thể dễ dàng bắt được sao? Ngươi đang nói gì vậy? Sao nào, vì tôi cướp lời thoại của cậu nên cậu thấy thất vọng à? Cậu đừng tưởng mình có thể đứng ngoài cuộc. Chúng ta đều đang ở trên cùng một con thuyền. Ngươi đang nói gì thế? Ta nghe không hiểu. Này, hắn thế này không tính là thoát vai sao? Ngươi không quản vị khách này à? Mời anh ngồi lại chỗ của mình. Trò chơi của chúng ta vẫn chưa kết thúc đâu. Được rồi, mời tiếp tục vai diễn của anh đi. Mọi người trên thuyền nghe thấy lời Phỉ Nhĩ nói đều trở nên xôn xao. Lời này của cậu có ý gì? Ha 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 ha, đừng giả vờ nữa.
Tôi không tin các người chưa từng nghĩ tới thứ thực phẩm chúng ta có thể dễ dàng kiếm được hiện tại. Chẳng phải chính là bản thân chúng ta sao? Sao không ai lên tiếng thế? Lẽ nào là muốn để tôi chỉ đích danh? Vậy thì món ăn ngày hôm nay quyết định là cô vậy. Dừng tay. Chỉ là một trò chơi thôi mà. Tại sao cậu phải làm như vậy? Đúng vậy, chỉ là một trò chơi thôi. Nhưng tôi cũng chỉ là đang ăn thịt người trong trò chơi mà thôi. Còn có những kẻ vì để sống sót đã thực sự ăn thịt người ở ngoài đời thực đấy. Những người khác đều quay đầu nhìn chằm chằm vào hắn, như thể nếu hắn nói thêm một câu nữa thì sẽ bị họ tập thể xé xác ra vậy. Thật đáng sợ, sao các người có thể nghĩ đến chuyện ăn thịt cừu chứ? Sau màn biểu diễn gượng gạo đến mức muốn độn thổ của Tạ Tĩnh, ngay cả Phỉ Nhĩ cũng không còn mỉa mai châm chọc nữa. Hắn ta thu hồi hành động muốn sát hại bé gái trước đó, đổi thành tiếp tục bắt cá. Không biết thịt cừu có vị gì nhỉ? Liệu có ngon bằng món thịt tôi làm không? Tôi chưa từng thấy ai có thể mặt dày vô liêm sỉ đến mức này. Chẳng phải ngươi là tên đầu bếp ngày nào cũng xử lý thịt cừu sao? Sao có thể vác mặt ra nói cái câu như thế chứ? Được thôi, không cho người khác ăn thịt cừu thì ăn thịt cừu do ngươi làm chứ gì. Bố Lô Tắc Nhĩ đã nhịn rất lâu rồi. Lần này thực sự không thể nhịn thêm được nữa. Muốn biết thịt cừu có vị gì đến thế sao? Vậy thì để tôi cho cậu nếm thử xem. Thật không? Anh thực sự sẵn lòng để tôi nếm thử à? Chẳng phải vừa rồi mình đang nói lời đe dọa hắn sao? Sao trông hắn lại có vẻ hưng phấn như thế? Chẳng lẽ hắn là một kẻ cuồng bị ngược sao? Muốn mình ngược đãi hắn hay sao? Bố Lô Tắc Nhĩ không kiếm chuyện nữa. Phỉ Nhi cũng chẳng còn làm loạn. Trò chơi diễn ra vô cùng thuận lợi. Tạ Tĩnh, vẻ mặt vô vị nhìn 7 người đang vật lộn đằng kia. Nào là bắt cá, bắn chim vân vân. Kế hoạch liệt sĩ dù sao cũng giúp toàn viên sống sót đến ngày thứ 15. Thử muốn xem lại chẳng thấy đâu. Tạ Tĩnh không chút biểu cảm, khiến những người đã quen với nụ cười trên mặt hắn đều cảm thấy rùng mình. Người thắng cuộc cuối cùng của trò chơi dĩ nhiên là người có sinh mệnh trị cao nhất, Bố Lô Tắc Nhĩ. Nói đi, Tư Thác Khắc đang ở đâu? Nếu đã có người thắng cuộc, tôi đương nhiên sẽ không nuốt lời. Chỉ là vị khách đó có chút ngại ngùng, nên chỉ có thể đưa người qua gặp ông ta vào buổi tối. Không thể để chúng tôi cùng qua đó sao? Các vị khách đừng vội, hãy cứ lần lượt từng người một. Đến buổi trưa, phu nhân Tạp Tư Đặc vậy mà lại không xuất hiện. Trên bàn ăn chỉ có 7 người bọn họ. Dự cảm bất an về việc Tư Thác Khắc mất tích cứ ám ảnh trong lòng mỗi người. Dù hiện tại bếp trường là kẻ đáng nghi nhất, nhưng cũng chẳng có bất kỳ bằng chứng nào để cáo buộc hắn. Nếu thực sự là do hắn làm, vậy tại sao còn chủ động thừa nhận chứ? Chẳng phải là lạy ông tôi ở bụi này sao? Nhưng cho dù người không phải do hắn hạ sát, vụ việc Tư Thác Khắc biến mất chắc chắn hắn phải biết gì đó. Tối nay anh đi gặp hắn em là rủi ro rất lớn. Hay là chúng tôi cũng đi theo sau anh nhé? Nếu có gì bất thường thì lập tức bỏ chạy. Cái gì? Cậu bảo tôi chạy trốn à? Đừng có coi tôi như hạng gà mờ giống cậu. Hạng như tên đầu bếp đó, mình tôi có thể chấp 3. Ha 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 ha, thấy anh ta không nghe lọt tai. Bối Lợi cũng cảm thấy cạn lời. Bối Lợi quay đầu, trao đổi với Tống Nam, người có thể theo kịp suy nghĩ của mình. Phải làm sao đây? Bắt đầu lục soát biệt thự ngay bây giờ, hay là đợi đến tối rồi bám đuôi tên bếp trưởng kia? Đừng vội, chúng ta hãy xác nhận trước đã. Tư Thác Khắc rốt cuộc là mất tích hay đã qua đời? Tôi nghiêng về giả thiết ông ta đã qua đời rồi. Nhưng thi thể của một người quá cố thì có cần thiết phải mang đi không? Hơn nữa mang đi rồi còn để lại một vùng vết thương không dọn dẹp. Ngay cả khi muốn tạo ra hiện trường một vụ mất tích mà để lại vùng vết thương này thì quá lộ liễu rồi. Tôi cũng thấy rất khả nghi. Dù có nghĩ thế nào cũng không thể hiểu nổi mục đích của hung thủ. Có lẽ hung thủ chỉ muốn chúng ta nghi kỵ lẫn nhau, sau đó rơi vào hoảng loạn mà thôi. Nếu đúng là như vậy thì tên hung thủ đó đúng là quá biến thái rồi. Sao cô lại nghĩ đến tình huống này được vậy? Thì là đột nhiên nghĩ ra thôi. Được rồi, anh đừng dọa cô ấy nữa. Bản thân không có não mà còn không cho người khác suy nghĩ à? Con mụ thối tha kia, cô bảo ai không có não hả? Thấy bọn họ lại sắp cãi nhau, Bối Lợi và Tác Nhĩ vội vàng tiến lên can ngăn. Phỉ Nhĩ ngồi riêng một góc, bởi vì chuyện trong trò chơi lúc nãy. Lúc này anh ta đang bị mọi người cô lập.